Hi, welcome back to our Wheel of Life online retreat. Xin chào, chào mừng các bạn quay trở lại với khóa tu trực tuyến Bánh xe Luân Hồi. And we've reached our third session. Và chúng ta đã tới phần thứ 3. By the way, I apologize that the meditation in the second section went on too long. Nhân đây tôi xin lỗi vì bài thiền trong phần 2 đã diễn ra quá dài. Let's try to set a timer this time. Hãy cố gắng đặt hẹn giờ cho lần này. So there's a tradition when you teach the steps to the path Vì vậy, có một truyền thống khi các bạn dạy những bước trên con đường giải thoát, that you try to connect this whole retreat to the last retreat you did. thì các bạn cố gắng kết nối toàn bộ khóa tu này với khóa tu gần nhất mà các bạn đã tham gia. So for session 3, online session 3, Vì vậy, phần thứ 3, phần trực tuyến số 3, we're going to review where we left off in the last retreat. chúng ta sẽ ôn tập lại chỗ chúng ta đã dừng lại trong khóa tu lần trước. I think it was in Bali with many friends there. Tôi nghĩ nó diễn ra ở Bali với nhiều người bạn ở đó. So we're studying the medium person's motivation. Vì vậy các bạn biết đấy, chúng ta đã nghiên cứu về động lực của những người tầm trung. They want to get out of all trouble life. Họ muốn thoát khỏi tất cả cuộc sống rắc rối. They want to reach nirvana. Họ muốn đạt đến niết bàn. By the way, it doesn't mean they want to disappear. Nhưng đây điều này không có nghĩa là họ muốn biến mất. Just their life becomes Chỉ perfect. là cuộc sống của họ trở nên hoàn hảo. And they don't have a single problem in this Và life. họ không có bất cứ một vấn đề nào trong cuộc đời này. That's like getting out of the jail. Điều đó giống như thoát ra khỏi nhà tù. But there's a famous joke in the steps to the path, Lamrim. Có những câu chuyện đùa nổi tiếng trong những bước trên con đường giải thoát Lam Rim. If you don't know you're in the jail, you don't want to get out of the Nếu jail. các bạn không biết các bạn đang ở trong tù, các bạn không muốn thoát ra khỏi tù. So we have to talk about why are we in the jail? Vì vậy chúng ta phải nói về việc tại sao chúng ta ở trong tù. And we've reached the part in the Lamrim where we talk about dying. Và chúng ta đã đến phần trong Lam Rim, phần chúng ta nói về cái chết. Which is kind of like going from one cell in the jail to the other cell in the jail. Nó thì giống như đi từ một buồng giam trong tù đến một buồng giam khác trong tù. But if you understand how each cell door works, Nhưng nếu các bạn hiểu rõ mỗi cánh cửa buồng giam hoạt động ra sao, then you can break out of the jail. sau đó các bạn có thể thoát ra khỏi tù. So we're going to talk about, how do people die Vì vậy chúng ta sẽ nói về việc các bạn biết đấy, mọi người chết như thế nào and what happens when you và die. điều gì xảy ra khi chúng ta chết. And we've reached a very important part of the death process, Và chúng ta đã đến một phần rất quan trọng của quá trình cái chết, which is called Sundepa. mà được gọi là Xuân Depa. And I'm gonna, in these Lamrim teachings, Và tôi sẽ trong những bài giảng Lam Rim, I'm gonna sprinkle in some Tibetan and Sanskrit words. tôi sẽ xen vào một vài từ tiếng Tây Tạng và tiếng Phạn. Stanley will turn them into Chinese, traditional Chinese words. Stanley sẽ chuyển ngữ chúng sang tiếng Hoa, những từ tiếng Hoa phổ thông. And I think it's gonna make your experience deeper. Và tôi nghĩ nó sẽ giúp các bạn trải nghiệm sâu hơn. So please don't be afraid of the foreign words. Vì vậy vui lòng đừng e ngại với những từ ngoại ngữ. Every word you learn will increase your knowledge. Mỗi từ các bạn học sẽ tăng sự hiểu biết của các bạn. And that will increase your ability to break out of the jail. Và điều đó sẽ tăng khả năng của các bạn để thoát khỏi nhà tù. So here's the Tibetan and I'll pronounce it. Vì vậy đây là tiếng Tây Tạng và tôi sẽ phát âm nó. Sundeb yuni le karna mambin nangne. So when you're about to die, Vì vậy khi các bạn sắp chết, there's like a lottery that goes on in your mind. nó giống như một trò xổ số diễn ra trong tâm trí của các bạn. So in your brain, Vì vậy trong tâm trí của các bạn there are many, many, many seeds có nhiều hạt giống that you collected during your lifetime. mà các bạn đã thu nhập trong suốt cuộc đời. Some are good seeds, Một số là những hạt giống tốt, some are bad một seeds. số là những hạt giống xấu. And actually there are millions of those Và thực seeds. tế thì có hàng triệu những hạt giống đó. Now, just at the crucial moment of death, of the rough state of mind in death, Bây giờ
ngay tại thời khắc quyết định của cái chết, của tình trạng hỗn độn của tâm trí trong khi chết. Your mind picks one of those karmas out of millions. Tâm trí của các bạn chọn một trong những nghiệp đó từ hàng triệu nghiệp. And when it picks it, it's kind of like it turns on the timer for a bomb. Và khi tâm trí các bạn chọn nó giống như là kích hoạt hẹn giờ cho một trái bom vậy. So you saw those hero movies. Vì vậy các bạn đã xem những bộ phim anh hùng như là like Long R. Long R. Or, what's the famous American movies? Hoặc là những bộ phim like Iron Man, yeah. nổi tiếng của Mỹ, như Người sắt chẳng hạn. And the bad guy sets a nuclear bomb. Một kẻ xấu cài đặt bom hạt nhân. He turns on a timer. Hắn ta bật hẹn giờ. And maybe it's a 60-minute timer. Có lẽ đó là hẹn giờ 60 phút. And the good hero has 60 minutes to stop the bomb. Và người anh hùng tốt có 60 phút để dừng trái bom. So that timer is actually a smaller bomb. Vì thế thiết bị hẹn giờ đó thực tế là một trái bom nhỏ hơn. And when the time runs out, và khi thời gian đã hết, the smaller bomb goes off and it triggers the bigger bomb. Trái bom nhỏ hơn bắt đầu phát nổ và nó kích hoạt trái bom lớn hơn. So in Tibetan the word sundepa. Vì vậy trong tiếng Tây Tạng từ gongchapa means to put on the timer. Có nghĩa là đặt hẹn giờ. And then that will cause the bomb to explode. Và điều đó sẽ làm cho trái bom phát nổ. And in this case, the bomb is your next life. Và trong trường hợp này, trái bom là kiếp sau của các bạn. So just as you are dying, vì vậy giống như khi các bạn đang chết, they turn on the seeds in your chúng mind. kích hoạt những hạt giống trong tâm trí của các bạn. Timer. Hẹn giờ. And then that seed will blow up. Và rồi hạt giống đó sẽ nổ tung ra. And it will push you into a next life. Và nó sẽ đẩy các bạn vào trong kiếp sau. Now, so it's very important to choose the right seed. Bây giờ vậy nên điều rất quan trọng là chọn đúng hạt giống. And there is a way, there's a system about those seeds. Và có một hệ thống về những hạt giống đó. And that was the last thing we studied in the Lam Rim in Bali. Và đó là điều cuối cùng chúng ta đã nghiên cứu ở trong Lam Rim tại Bali. Last December. Vào tháng 12 vừa qua. And we talked about who decides what seed is going to be selected in the lottery. Chúng ta đã nói về ai quyết định hạt giống nào sẽ được chọn trong trò chơi xổ số đó. And in this Lam Rim book, we had 3 decisions. Và trong cuốn sách Lam Rim chúng ta có 3 quyết định. First one. Cái đầu tiên là Le Kangtop Chewa means Leishon Kochapa, có nghĩa là who decides which seed will open first? ai quyết định hạt giống nào sẽ được nở ra trước. Then they ask you a question. Well, which seed is more powerful? Rồi tôi sẽ hỏi các bạn một câu hỏi tốt thôi, hạt giống nào mạnh hơn? You know, like a powerful bad seed would be like you killed somebody. Các bạn biết đấy, một hạt giống xấu mạnh mẽ sẽ giống như là các bạn đã giết một người nào đó vậy. Or a powerful good seed, you save someone's life one time in your whole life. Hoặc một hạt giống tốt mạnh mẽ, bạn đã cứu sống một ai đó một lần trong cả cuộc đời của các bạn. And I have saved a person's life. Và tôi đã cứu mạng một người. It's the greatest feeling in Đó là một cảm xúc tuyệt vời nhất trên thế giới. And you never forget it. Và các bạn không bao giờ quên nó. So, first principle. Vì vậy, nguyên tắc đầu tiên. What was the most powerful seed? Giống mạnh mẽ nhất là gì? Okay, second principle. Được rồi, nguyên tắc thứ hai. Te nyamna kang komba chewa. Đi nhâm ma gen komba chi pa đằng. If the power of the two seeds is equal. Nếu sức mạnh của hạt giống là ngang bằng nhau. Well, which one will open first? Hạt giống nào sẽ mở ra trước? And I don't know. Let's say you lied to. You told a big lie in your life. Và tôi không biết, cứ cho là các bạn đã nói dối, các bạn nói một lời nói dối lớn trong suốt cuộc đời các bạn. But you also criticize someone very badly in your life. Nhưng các bạn còn chỉ trích một ai đó rất thậm tệ trong cuộc đời của các bạn. And karmically. Và theo đặc trưng của nghiệp. To tell a big lie and to give a big criticism to somebody. Để nói lời nói dối lớn và để đưa ra một chỉ trích thậm tệ ai đó. Those two karmas are almost equal. Hai nghiệp đó gần như bằng nhau.
So which one will open first? Vì vậy, cái nào sẽ nở trước? It can't open at the same time. Chúng không thể nở cùng một lúc. One has to open first. Một cái phải nở ra trước. Then he says, Kombachewa means, which one are you more used to doing? Và Ngài ấy nói Gombe Chapa nghĩa là cái nào mà các bạn thường làm hơn. Like, are you a person who likes to lie all the time to people? Các bạn là người thích nói dối người khác mỗi lúc. Or are you an angry person who criticizes other people a lot? Hay các bạn là một người giận dữ, người chỉ trích những người khác rất nhiều. Then if the time comes for those two seeds to open, lying and criticizing. Rồi nếu đến lúc để cả hai hạt giống đó nở, nói dối và chỉ trích. Then which one you did more often as a habit in your life? Vậy thì cái nào các bạn thường làm hơn như là một thói quen trong đời các bạn? That seed will be selected at the moment of death. Hạt giống đó sẽ được chọn vào khoảnh khắc của cái chết. Okay, and then the text says, "De nyamna Được rồi, và rồi văn bản này nói đi nhom nó. kangen na chepa." Gán không na chipa. Good. His Tibetan is getting quite good. Tốt, tiếng Tây Tạng của anh ấy đang khá dần lên. So if suppose the habit is equal, Vì vậy, giả sử thói quen là bằng nhau. and suppose the power of that karma is equal. Và giả sử sức mạnh của nghiệp đó là bằng nhau. Well, then which one did you do first? Vậy tiếp đó nghiệp nào các bạn chọn trước? Which one came before the other? Nghiệp nào tới trước cái khác? Te ni la sun depso. That one will be selected. Ini la son depso, nghiệp đó sẽ được lựa chọn. Now, there's a very, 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 very famous book about emptiness, Hiện tại có một cuốn sách rất nổi tiếng về tính không, which is called Gombarabsa, được gọi là Gombarosho, which means I will illuminate for you what Chandrakirti and Nagarjuna really meant about emptiness. có nghĩa là tôi sẽ soi sáng cho các bạn những gì ngài Chandariti và ngài Nagarjuna thực sự muốn nói về tính không. And that book is by Jetsun Kappa. Và cuốn sách đó được viết bởi J. Tsongkhapa. And I think it's maybe the greatest book he ever wrote. Và tôi nghĩ nó có lẽ là cuốn sách tuyệt vời nhất mà ngài từng viết. And he asked this same question. Và ngài đã hỏi câu hỏi tương tự. You know, which karma will be selected? Which timer will be set? Nghiệp nào sẽ được chọn, thời gian nào sẽ được ấn định? And he gives a little bit more detailed explanation. Và ngài đưa ra thêm một chút giải thích chi tiết. And that comes from an Abhidharma text. Và điều đó xuất phát từ văn bản vi diệu pháp. Abhidharma is some of the most ancient teachings of Buddhism in this world. Vi diệu pháp là một vài trong số những lời dạy cổ xưa nhất của đạo Phật trên thế giới. Very difficult. Rất khó. And Stanley is actually translating the most famous book. Stanley thật sự đang dịch cuốn sách nổi tiếng nhất. He's scheduled to finish in 2046. Anh ấy dự định sẽ hoàn thành vào năm 2046. And in that book, và trong cuốn sách đó, there's a poem. Có một bài thơ. And it's supposed to be by the Buddha. Và nó được cho là của Đức Phật. And I wanted to give that to you, and I will do that during these Lam-rim teachings. Và tôi muốn trao nó cho các bạn. Tôi sẽ làm điều đó trong suốt những bài giảng Lam-rim này. If I think some idea is very important. Nếu tôi nghĩ một vài ý là rất quan trọng. Like, which seed's gonna open first when I die? Giống như hạt giống nào tôi có thể mở đầu tiên khi tôi qua đời? To me, that's a very important question. Đối với tôi, đó là một câu hỏi rất quan trọng. So sometimes I will go deeper on a question from another book. Vì vậy, thỉnh thoảng tôi sẽ đi sâu hơn vào một câu hỏi từ một cuốn sách khác. And that's why this retreat takes so long. Và đó là lý do tại sao những khóa tu này kéo dài như vậy. But it's to help you in your life. Và nó là để giúp các bạn trong cuộc sống. So I'd like to take this poem from Vasubandhu and from Buddha. Vì vậy tôi muốn mượn bài thơ này của Vasubandhu và từ Đức Phật. Le ki korwa chikandan nyewa kandan komba kang munche kayen teda le ngama naming gyur is the poem. Là bài thơ. Le ki korwa chikandan. So le ki korwa chikandan means
when the karma makes you spin in the wheel, Ghen đang có nghĩa là khi nghiệp làm các bạn quay vòng trong bánh xe luân hồi. there's a certain priority system. Có một hệ thống ưu tiên nhất định. Some seeds have to open before other seeds. Một vài hạt giống phải nở ra trước những hạt giống khác. And that depends on certain factors. Và điều đó phụ thuộc vào những yếu tố nhất định. Chi Kong means, which karma is more serious? Chi Gen có nghĩa là nghiệp nào thì nghiêm trọng hơn. Like killing someone is more serious than lying. Giống như việc giết ai đó thì nghiêm trọng hơn việc nói dối người nào đó. Then it says Nyewa Kong. Tiếp đó bài thơ nói rằng đi bạc hành. Which one is closer? Nghiệp nào thì gần hơn. And this is a very, very important idea. Và đây là một ý tưởng rất quan trọng. Which we'll talk more about in future segments of this Lam Rim. Điều chúng ta sẽ nói tới trong những phần tiếp theo của khóa tu Lam Rim này. But closer means closer to the moment of death. Nhưng gần hơn có nghĩa là gần khoảnh khắc của cái chết hơn. So certain kinds of seeds, certain kinds of karma. Vì vậy những loại hạt giống nhất định, những loại nghiệp nhất định. Even though maybe they are not as serious as other karmas. Mặc dù có lẽ chúng thì không nghiêm trọng bằng những nghiệp khác. But if you do them closer to the moment of your death and passing on. Nhưng nếu các bạn làm chúng gần khoảnh khắc của cái chết hơn và đi tiếp, then they will take priority. Tiếp đó chúng sẽ giành lấy quyền ưu tiên. Like if you have a great desire on the last day of your life. Giống như nếu các bạn có một mong muốn tuyệt vời vào ngày cuối cùng của đời bạn. It can change which karma timer is put on. Nó có thể thay đổi thiết bị hẹn giờ nghiệp đã cài đặt. And we'll talk about it. Và chúng ta sẽ nói về điều đó. Then it says, Kombadang, which one did you do more frequently? Tiếp đó, bài thơ nói về Gompadagen, nghiệp nào các bạn đã làm thường xuyên hơn. Which one did you get used to because you used to do it a lot? Nghiệp nào các bạn đã quen thuộc bởi vì các bạn đã từng làm điều đó nhiều lần. And, one thing I don't like about this online class. Và các bạn biết đấy, một điều tôi không thích về những lớp học trực tuyến này. I like to quiz my students and offer reward money. Tôi thích đố những học viên của tôi và tặng tiền thưởng. So this, I don't get to do it in the online. Vì vậy điều này tôi không làm điều này trong lớp học trực tuyến được. So this class gonna be cheaper for me. Vì thế là học này thì nó sẽ rẻ hơn với tôi. But it's fun for me to do that kind of gambling. Nhưng nó vui với tôi để thực hiện kiểu hành động cờ bạc đó. Maybe I'll ask Stanley. Có lẽ tôi sẽ hỏi Stanley. So here it says komba. Vì vậy ở đây bài thơ nói gompa. And it's pronounced komba. Và nó được phát âm gompa. Komba. Gompa. Yeah. Đúng rồi. And it means you got used to something. Nó có nghĩa là các bạn quen thuộc với điều gì đó. You got a habit. Các bạn có thói quen đó. Then there's another Tibetan word. Tiếp đó có một từ Tây Tạng khác. For $100. Cho $100. So all of you not going to get money. Only Stanley and Allison will get money during this. Vậy nên tất cả các bạn sẽ không kiếm được tiền. Chỉ có Stanley và Allison sẽ kiếm được tiền trong suốt kỳ Lam Rim này thôi. I think if they don't get it correct, they should give me the money. Tôi nghĩ nếu họ không trả lời đúng, họ nên đưa cho tôi tiền. Okay, so if you change the pronunciation. Được thôi nếu các bạn thay đổi phát âm. Komba means to get used to something. Gomba có nghĩa là trở nên quen thuộc với điều gì đó. For $100, Stanley. $100 cho Stanley. Maybe we can have him represent someone. Có lẽ chúng ta có thể có anh ấy đại diện cho ai đó trong khán giả. What's the verb gomba mean? Gomba. Động từ gomba nghĩa là gì? Gomba. Sounds almost the same. Âm thanh gần giống nhau. Well, yeah, meditation. Đúng rồi, thiền định. $100. $100. So I'll give you $100. Vậy nên tôi sẽ đưa cho bạn $100. Stop answering. Ngừng trả lời tất cả chúng nhé. Okay, so it's very interesting. Được rồi, nó rất thú vị. That the ancient word for meditation. Từ cổ xưa đó cho thiền định. Comes from. Đến từ. The word which means to do something over and over until you get used to it. Một từ có nghĩa là làm điều gì đó lặp đi lặp lại cho đến khi các bạn quen với nó. And the idea, for example, in the 7-part meditation preparation, which we did in the last segment. Và ý tưởng ví dụ như trong 7 phần chuẩn bị thiền mà chúng ta đã thực hành trong phần trước. If you appreciate
and express your gratitude to your teacher over and over in a meditation. Nếu các bạn cảm kích và thể hiện sự biết ơn với người thầy của các bạn lặp đi lặp lại nhiều lần trong bài thiền, then that will become a habit. sau đó điều đó sẽ thành một thói quen And your mind will change. và tâm trí của các bạn sẽ thay đổi. And you will become a person who is more grateful to other people. Và các bạn sẽ trở thành một người biết ơn nhiều hơn với người khác. Okay, now the other factor that Vasubandhu mentions in the ancient Abhidharma teaching. Được rồi, bây giờ một yếu tố khác mà Ngài Vasubandhu đã đề cập trong bài giảng vi diệu pháp cổ xưa. Munche kayan. Also, a factor is which seed did you plant before the other one? Hơn nữa, một yếu tố là hạt giống nào các bạn đã gieo trước hạt giống khác. Now, I spent years working through this explanation of 3 factors that cause the seed to open first, and 4 factors that cause the seed to open first, because we want to be sure to make a good seed open first when we die. Bây giờ tôi đã dành nhiều, các bạn biết đấy, tôi đã dành nhiều năm làm việc thông qua lời giải thích này về 3 yếu tố làm cho hạt giống nở ra trước và 4 yếu tố làm cho hạt giống nở ra trước, bởi vì chúng ta muốn đảm bảo làm cho một hạt giống nở ra trước khi chúng ta qua đời. So if you really study these quotations, Vậy nên nếu các bạn thực sự nghiên cứu những trích dẫn này, in my opinion, theo quan điểm của tôi, you have to read it this way. các bạn phải đọc nó theo cách này. Okay, here we go. Four factors. Được rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Which decide which karma is gonna open first when you die. 4 yếu tố quyết định nghiệp nào sẽ nở ra trước khi các bạn qua đời. Okay. Then first rule. Được rồi, tiếp đó quy luật đầu tiên. Generally speaking. Nói chung. Songti Aryan. Generally speaking, the seed that you planted first will open first. First in, first out in accounting system. Hạt giống mà các bạn gieo trước sẽ nở trước, nhập trước xuất trước trong hệ thống kế toán. And that kind of makes sense, Và nó khá là hợp lý. So I always remember this big lie I did when I was a kid. Vì vậy tôi luôn nhớ rằng lời nói dối lớn này tôi đã nói khi tôi là một đứa trẻ. Only once in my whole life I stole money. Chỉ một lần trong toàn bộ cuộc đời tôi đã lấy trộm tiền. From my mother. Của mẹ tôi. I stole $5. Tôi lấy trộm $5. When I was young. Khi tôi còn trẻ. And so let's say later when I was in the diamond business. Và vì vậy hãy nói sau này khi tôi đã kinh doanh kim cương. Suppose I wasn't honest on my taxes, although I was. Giả sử rằng tôi đã không trung thực về thuế của tôi, mặc dù tôi đã trung thực nhé. So let's say theoretically I cheated on tax. Vậy nên về mặt lý thuyết tôi đã gian lận thuế. So it makes sense. Vì vậy nó hợp lý. At the time of my death. Tại thời điểm mà tôi qua đời. If those 2 seeds haven't opened yet. Nếu 2 hạt giống này vẫn chưa nở. Which one will open first? Thì hạt giống nào sẽ nở ra trước? Yeah, the first one I did when I was a kid. Đúng rồi, hạt giống đầu tiên tôi đã gieo khi tôi còn là một đứa trẻ. So that makes sense. Vậy nên điều đó hợp lý. First in, first out. Gieo trước, nở trước. Now, second factor. Bây giờ yếu tố thứ hai. And I'm interpreting these 2 quotations. Và tôi đang phiên dịch 2 trích dẫn này. Let's say in my diamond career for 19 years. Hãy nói rằng trong 19 năm sự nghiệp kinh doanh kim cương của mình. I cheated on my taxes every year. Tôi đã gian lận thuế hàng năm. So 19 times. 19 lần. And it kind of covered my whole 19-year career, which it did not, by the way. Nó đã bao trùm toàn bộ 19 năm sự nghiệp của tôi, nhân tiện tôi đã không làm như thế đâu nhé. So you have one lie to my mom when I was a kid. Vậy nên các bạn có một lần nói dối với mẹ khi còn là đứa trẻ. Then you have a cheating on my taxes over and over, which takes about 6 months preparation. Sau đó các bạn đã gian lận thuế nhiều lần, nó mất 6 tháng chuẩn bị cho 19 năm. And if those seeds karmas didn't open yet. Và nếu những hạt giống này, những nghiệp này vẫn chưa nở. When I die. Thì khi tôi chết. Which one will be triggered first? Hạt giống nào sẽ được kích hoạt đầu tiên?
Yeah, 19 years of cheating. Đúng rồi, 19 năm gian lận thuế. Even though it came after the lie when I was a kid. Mặc dù nó được thực hiện sau lời nói dối khi tôi là một đứa trẻ. Now, third factor. Bây giờ yếu tố thứ ba. What if I'm in the hospital? Chuyện gì xảy ra nếu như tôi đang ở trong bệnh viện and I'm dying? và tôi đang hấp hối? And don't forget, in Buddhism, Và đừng quên ở trong đạo Phật, dying is not really an end. chết thực sự không phải là kết thúc. My rough consciousness dies. Ý thức thô của tôi chết. And then I go to a very, very primordial ancient consciousness, subtle consciousness. Và sau đó tôi đi đến một ý thức rất cổ xưa nguyên thủy, ý thức vi tế. So in the moment of that transition of my mind, Vậy nên trong khoảnh khắc chuyển đổi đó của tâm trí, from being aware of this world, từ nhận thức về thế giới này, to the ancient stream of mind which I have had for billions of years, cho đến dòng tâm thức cổ xưa mà tôi đã có hàng tỷ năm. So in that delicate moment of the last ability of my mind to have a normal thought, vậy nên tại khoảnh khắc vi tế của khả năng cuối cùng của tâm trí tôi để có một suy nghĩ thông thường, what if in that moment my family is crying and they grab my arm, don't go. Và điều gì sẽ xảy ra nếu tại thời điểm đó gia đình tôi đang khóc lóc và họ nắm lấy cánh tay tôi, đừng đi. Then my mind is almost dying to a subtle level. Sau đó tâm trí tôi gần như sắp chết đến một cấp độ vi tế. I can't even recognize who's grabbing my arm. Tôi thậm chí không thể nhận ra ai đang nắm lấy cánh tay tôi. Is my kid or my wife? Đó là con tôi hay là vợ tôi? But I feel this grab my arm. Nhưng tôi cảm giác được cái nắm cánh tay. Then suddenly I remember a fight I had when I was a teenager. Và rồi đột nhiên tôi nhớ đến cuộc tranh cãi khi tôi là một thiếu niên. And someone grabbed my arm and I hit them, Khi ai đó chộp lấy cánh tay tôi và tôi đấm họ. So in that subtle minute, vì vậy trong giây phút vi tế đó, when my mind is going from this life mind back to my subtle mind, khi tâm trí của tôi đang đi từ tâm trí của kiếp sống này đến tâm thức vi tế của tôi, in that moment someone grabs my arm. tại khoảnh khắc đó ai đã nắm lấy cánh tay tôi. And I feel this hatred that I felt when I was a teenager. Và tôi cảm nhận được sự hận thù mà tôi đã nghĩ khi tôi còn là một thiếu niên. Then that one's gonna cancel the two other ones. Tiếp đó hạt giống đó sẽ hủy bỏ hai nghiệp kia. Forget the lie when you're a kid. Tôi quên đi lời nói dối khi tôi còn là một đứa trẻ. Forget the cheating on your tax even though it went on for 19 years. Tôi quên đi sự gian lận thuế mặc dù nó đã diễn ra trong 19 năm. In that crucial moment, Tại khoảnh khắc quan trọng đó, if you feel intense anger, nếu các bạn cảm thấy cực kỳ giận dữ, guess which seed will open? thử đoán xem hạt giống nào sẽ nở ra. Yeah, the one where you hit the guy. Đúng rồi, hạt giống mà các bạn đã đấm gã kia. And we'll talk more about that. Và chúng ta sẽ nói nhiều hơn về điều đó. But then obviously it's very important that people die in a very conducive, peaceful atmosphere. Nhưng hiển nhiên nó rất quan trọng để mọi người chết trong một bầu không khí rất hòa bình, rất thuận lợi. And if we are their relatives, Và nếu chúng ta là họ hàng của họ, we have to be careful. We have to make sure they die in a peaceful way. chúng ta phải cẩn thận, chúng ta phải đảm bảo họ qua đời trong một cách yên bình. Okay, the room should be peaceful. Được chứ, được rồi, căn phòng nên bình yên. The people standing around are sad, but they are not making loud, frightening noises. Những người đang đứng xung quanh thì buồn, nhưng họ không được gây ra những tiếng động ồn ào đáng sợ. Okay, now the fourth one. Được rồi, bây giờ yếu tố thứ tư. So far we had some lie I did when I was a small Vì kid. vậy cho đến nay thì chúng ta có một vài lời nói dối tôi đã nói khi tôi là một đứa trẻ. And normally that one should open first. Và thông thường thì hạt giống đó nên được nở trước. At death, for example. Ví dụ tại thời điểm qua đời. But Nhưng if I did
a similar lying, but over and over for 19 years, Nếu tôi đã nói dối tương tự nhưng lặp đi lặp lại nhiều lần trong 19 năm, then that karma will come to the front of the line ahead of the kid karma. thì nghiệp đó sẽ đến trước nghiệp nói dối khi còn là đứa trẻ. And that will decide where I go in my next life. Và điều đó sẽ quyết định nơi mà tôi sẽ đến vào kiếp kế tiếp. But Nhưng in the moment that was supposed to open, tại khoảnh khắc này, hạt giống được cho là sẽ nở ra. someone grabbed my arm Ai đó đã nắm lấy cánh tay tôi and I got a big anger. và tôi đã rất giận dữ. Then now that super hot anger at the last moment will take priority. Và rồi sự cực kỳ giận dữ đó tại khoảnh khắc cuối cùng sẽ lấy ưu tiên. Unless Trừ khi there was a very heavy karma. đã có một nghiệp cực nặng trong cuộc sống của tôi. You know, like I went to a Các bạn biết war đấy, giống như việc tôi tham gia một cuộc chiến tranh and I was struggling with another soldier. và tôi đang vật lộn với những người lính khác. And I consciously point the gun at their head and I shoot. Và tôi đã chĩa súng vào đầu họ một cách có ý thức và bắn. That one is so much more serious than lying to my mother, than 19 years of cheating on my taxes, than someone grabbing my arm at the last moment. Nghiệp đó thì nghiêm trọng hơn rất nhiều so với nói dối mẹ tôi, sau đó là 19 năm gian lận thuế của tôi, hơn cả ai đó nắm lấy tay tôi vào khoảnh khắc cuối cùng. Tiếp đó, nghiệp giết người đó thì hiển nhiên sẽ đi ra trước ở hàng So đầu. this is the one that makes sense to me, how to read how to read those verses. Vậy nên điều này thì rất hợp lý với tôi, làm thế nào đọc những câu thơ đó. Let's review and we'll stop. Hãy cùng ôn tập và chúng ta sẽ dừng phần này. In next segment, we're going to practice dying, Lần này chúng ta sẽ thực hành cái chết, but not exactly, okay? nhưng mà không phải chết thật, được chứ? Okay. Generally speaking, Nói chung, if I did it earlier, I lied to my mom nếu tôi làm nó sớm hơn, tôi nói dối mẹ khi tôi còn là một đứa trẻ, when I was a kid, then generally that one should open first. thì thông thường hạt đó nên được nở trước. Unless Trừ khi later in my life, sau này trong cuộc sống của tôi I did some kind of lie for 19 years. tôi đã có những loại nói dối trong 19 năm. Now, that one should open at the moment of death Bây giờ hạt đó nên nở ra tại thời điểm qua đời and decide where I go. và quyết định nơi mà tôi sẽ đi. Unless Trừ khi someone grabs my arm ai đó nắm lấy tay tôi while I'm dying khi tôi đang hấp hối and suddenly I remember some violent day, và đột nhiên tôi nhớ về một vài ngày bạo lực, then that one will move to the front of the line. thì sau đó hạt giống đó sẽ di chuyển lên phía đầu hàng. Unless Trừ khi in my whole life trong suốt đời mình I did some very, very serious bad deed like killing another human being. tôi đã làm những hành động xấu rất nghiêm trọng, giống như giết một người khác. So that's our review of where we stopped in the last retreat. Vậy nên đó là phần ôn tập của chúng ta về phần chúng ta đã dừng lại ở khóa tu trước. And we're ready to move on to segment number 4. Và chúng ta đã sẵn sàng để chuyển tới phần số 4. Thank you, and thank you, Stanley, for translating. Cảm ơn các bạn và cảm ơn Stanley vì đã phiên dịch.